âm o tiếng Việt. Mở khẩu hình âm o. Nói âm o tiếng Việt. Mở khẩu hình âm e dài. Nói âm o tiếng Việt. Khẩu hình âm o, khẩu hình âm e dài cùng phát ra âm o tiếng Việt. Cùng tôi luyện tập. Mở khẩu hình âm e dài. Nói âm o tiếng Việt. Phát ra âm o to nhất có thể. Bạn ấy nói âm o nhỏ quá phải không? Không sao, bạn ấy mới tập mà. Hãy cùng theo dõi, xem và cùng bạn ấy tập tiếp nhé.
ha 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 ah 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 ah
아, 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 Bạn ấy nói âm o to hơn và nhanh hơn rồi.
dễ dàng rồi. Mời bạn theo dõi phần luyện tập tiếp theo. Kéo âm o vào trong cổ.